Có một con số khiến nhiều người phải giật mình. Trong các môi ngộ của người Ai Cập cổ đại hơn 3.000 năm tuổi, các nhà khảo cổ từng tìm thấy những hũ mật ong vẫn còn chén được. Nghĩa là khi nhiều đế chế đã sụp đổ, nhiều nền văn minh đã biến mất, thì thứ chất lỏng vàng óng đó vẫn nằm yên trong mộ pharaoh mà chưa hề thiêu hỏng. Nghe giống như chuyện thuần thoại nhưng đây là sự thật khoa học. Trong khi sữa chỉ vài ngày là hỏng, cơm để qua đêm mùa hè có thể ôi thiêu, thịt để vài tiếng là đã có mùi, thì mật ong lại là một trong số cực ít thực phẩm tự nhiên trên trái đất có thể tồn tại gần như vô thời hạn nếu bảo quản đúng cách. Điều đáng kinh ngạc hơn là con người không tạo ra thứ siêu thực phẩm chống chọi với thời gian này. Chính những con ong nhỏ bé mới là những nhà hóa học thiên tài đứng sau toàn bộ quá trình ấy. Mật ong không chỉ đơn giản là đồ ăn ngọt mà giống như một tuyệt phẩm sinh học được tiến hóa suốt hàng chục triệu năm. Một số sự thật thú vị về mật ong mà có thể bạn nên biết. Trung Quốc hiện là quốc gia sản xuất mật ong lớn nhất trên thế giới. Mỗi năm tạo ra khoảng hơn 450.000 tấn mật ong, chiếm gần 1/4 sản lượng toàn cầu. Trong khi đó, Mỹ lại tiêu thụ cực mạnh nhưng lại phải nhập khẩu rất nhiều vì sản xuất không đủ dùng. Để tạo ra khoảng 500 gram mật ong phải bay tổng cộng quãng đường tương đương hàng chục nghìn km và ghé khoảng 2 triệu bông hoa. Nghĩa là một hũ mật ong nhỏ trên bàn ăn thực chất là một công trình xây dựng khổng lồ của cả đàn ong. Một trong những loại mật ong đắt giá nhất trên thế giới đó là mật ong Envis của Thổ Nhĩ Kỳ, khai thác trong hang sâu hơn 1.800 m. Có thời điểm, loại mật này được bán với giá hơn 10.000 đô la Mỹ một cân, đắt ngang một chiếc xe xịn. Tất nhiên ở đây là xe máy. Vậy mật ong thực chất là gì? Nhiều người nghĩ mật ong đơn giản chỉ là nước ngọt do ong làm ra, nhưng nếu nhìn dưới góc độ khoa học, mật ong thật ra là một hệ thống bảo quản cực kỳ tinh vi. Ban đầu, ong thợ bay đi hút mật từ hoa và cây cối. Thứ chất lỏng này chủ yếu chứa nước và đường. Nếu để nguyên như vậy, nó hoàn toàn có thể lên men và hỏng giống như nước hoa quả bình thường. Nhưng ong không mang thứ đó về để ăn ngay. Chúng chế biến nó thành một dạng thức ăn có thể tồn tại rất lâu. Khi ong hút mật hoa, chất lỏng này được chứa trong một dạ dày đặc biệt, riêng biệt chứ không đi thẳng vào hệ tiêu hóa. Trong lúc bay về tổ, enzyme trong cơ thể ong bắt đầu phá vỡ cấu trúc đường kia. Và đến tổ, điều thú vị mới bắt đầu. Ong sẽ truyền mật cho nhau bằng miệng. Nghe rất kỳ lạ với con người, nhưng đây thực chất là một dây chuyền chế biến sinh học hiệu quả cực kỳ của loài ong. Mỗi lần truyền như vậy, mật lại bổ sung thêm enzyme. Sau đó, ong nhét mật vào các ô sáp rồi dùng cánh quạt liên tục để làm bay hơi nước. Đây là bước quan trọng nhất. Vi khuẩn và nấm men muốn sống được đều cần nước, nhưng ong cố tình làm vậy cho mật khô đến mức cực đoan. Thông thường, thịt chứa khoảng 70% là nước, trái cây khoảng 80-90%, cơm khoảng 60%, còn mật ong thì chỉ khoảng dưới 20%. Tức là mật ong giống như một sa mạc hóa học, vi khuẩn bước vào gần như chết khô ngay lập tức. Không chỉ vậy, ngay cả khi có vi khuẩn thì mật ong cũng giúp cho nó tự tiêu diệt vi khuẩn. Điều khiến các nhà khoa học nể phục chính là việc trong mật ong có một môi trường kháng khuẩn tự nhiên cực mạnh. Trong quy trình chế biến mật ong tạo ra một thứ giống như oxy già. Đúng vậy, cái loại chất sát trùng mà con người dùng đến để rửa vết thương thì ong đã biết tận dụng từ rất lâu trước khi loài người hiểu vi khuẩn là gì. Lượng này trong mật ong không đủ mạnh để gây hại cho ong, nhưng đủ để ức chế nhiều loại vi khuẩn và nấm mốc. Nghĩa là vi sinh vật muốn sống trong mật ong sẽ phải vượt qua hàng loạt những cửa tử. Đầu tiên là thiếu nước, tiếp theo là môi trường quá nhiều đường khiến chúng bị hút nước khỏi cơ thể, sau đó lại gặp môi trường axit và cuối cùng là oxy già tấn công. Độ pH của mật ong thường chỉ khoảng từ 3 đến 4,5, khá chua đối với phần lớn vi khuẩn. Để dễ hình dung, nhiều loại vi khuẩn thích môi trường gần trung tính, khoảng pH là 7. Như vậy là chui vào mật ong chẳng khác nào cá nước ngọt bị quăng xuống biển mặn. Vì thế mật ong đã biến thành một pháo đài sinh học, vi khuẩn cực kỳ khó tồn tại lâu trong môi trường này. Trở lại với lăng mộ, người Ai Cập cổ không biết enzyme hay vi khuẩn là gì, nhưng họ nhận ra một điều, mật ong cực kỳ đặc biệt. Trong nhiều tài liệu cổ, mật ong được dùng làm thực phẩm, thuốc chữa bệnh, đồ cúng thần linh và cả chất bảo quản. Nó quý đến mức thường được đặt trong các lăng mộ pharaoh như một món đồ dành cho thế giới bên kia. Người Ai Cập còn dùng mật ong để bôi lên vết thương vì họ thấy nó giúp hạn chế nhiễm trùng. Ngày nay khoa học hiện đại xác nhận điều đó hoàn toàn có cơ sở. Một số loại mật ong y tế hiện nay vẫn được dùng để hỗ trợ điều trị bỏng và vết thương nhẹ. Điều khiến người hiện đại kinh ngạc nhất là nhiều hũ mật ong cổ đại được khai quật vẫn còn ăn được. Hãy thử tưởng tượng, thứ mật ong đó đã được tạo ra khi nhân loại còn chưa có điện, chưa có internet, chưa có động cơ hơi nước mà đến tận bây giờ vẫn tồn tại. Nhưng nói mật ong vĩnh viễn không có nghĩa là nó bất tử tuyệt đối trong mọi điều kiện. Nếu bảo quản sai, mật ong vẫn có thể hỏng. Kẻ phá hoại lớn nhất thường là nước.
Khi mật ong bị pha loãng hoặc để hở quá lâu khiến hơi ẩm xâm nhập, lượng nước tăng lên. Lúc đó, nấm men bắt đầu hoạt động và quá trình lên men xuất hiện. Đây là lý do một số chai mật ong để lâu có thể xuất hiện mùi chua, nổi bọt hoặc có vị giống rượu nhẹ. Thực ra con người còn cố tình làm việc này từ hàng ngàn năm trước. Một trong những loại đồ uống có cồn cổ xưa nhất thế giới chính là rượu mật ong. Người Viking đặc biệt thích loại đồ uống này. Thế mới thấy cuộc sống có nhiều điều thú vị. Ong mất hàng triệu năm tiến hóa để tạo ra thứ thực phẩm chống hỏng, còn con người lại nghĩ ra cách pha thêm nước để biến nó trở thành rượu. Giờ hãy cùng đến với một số câu chuyện thú vị khác về mật ong. Rất nhiều người thấy mật ong đóng đường liền nghĩ ngay là mua phải mật ong giả, nhưng thực tế đa số trường hợp lại là dấu hiệu của mật ong tự nhiên. Cái chuyện này là phân biệt mật ong giả, mật ong thật là tranh cãi rất nhiều, bởi vì mật ong vốn chứa rất nhiều glucose. Theo thời gian, glucose có xu hướng tách khỏi nước rồi tạo thành tinh thể. Một số loại mật ong như mật hoa nhãn, mật hoa cải hoặc là mật cà phê thì kết tinh rất nhanh. Đây chỉ là biến đổi vật lý tự nhiên chứ không phải là mật ong bị hỏng. Chỉ cần ngâm chai mật vào nước ấm khoảng 40 độ C là mật ong sẽ lỏng trở lại. Ngược lại, nhiều loại mật ong công nghiệp được xử lý nhiệt mạnh để luôn giữ dạng lỏng đẹp mắt trên kệ hàng, nhưng việc đó đôi khi làm mất bớt enzyme tự nhiên quý giá trong mật ong. Câu hỏi được đặt ra là vì sao các loài khác không làm được như ong mật? Nhiều loài côn trùng cũng hút mật hoa nhưng không loài nào tạo ra hệ thống bảo quản ghê gớm như ong mật. Nguyên nhân nằm ở tiến hóa xã hội. Ong mật sống theo đàn lớn, có tổ chức cố định và cần dự trữ thức ăn lâu dài. Qua hàng triệu năm, chúng tiến hóa thành những chuyên gia dự trữ thực phẩm. Chúng biết thu hoạch, chế biến, làm khô, niêm phong bằng sáp, kiểm tra nhiệt độ tổ một cách ổn định. Mỗi tổ ong thực chất là một nhà máy thực phẩm tự vận hành. Điều đáng kinh ngạc là toàn bộ hệ thống này hoạt động không cần máy tính, điện hay lãnh đạo trung tâm. Mỗi con ong chỉ làm một nhiệm vụ nhỏ theo bản năng, nhưng cả đàn lại tạo ra một kết quả cực kỳ phức tạp. Càng hiểu, con người càng thấy ong mật là một trong những sinh vật đáng nể nhất của tự nhiên. Ngày nay, mật ong khá phổ biến nên nhiều người không còn thấy nó thực sự đặc biệt. Nhưng trong phần lớn lịch sử loài người, đây là món cực kỳ quý giá. Trước khi đường mía được sản xuất hàng loạt, mật ong gần như là nguồn tạo ngọt cao cấp nhất mà con người có được. Ở châu Âu thời Trung Cổ, mật ong được dùng để làm bánh, thuốc và rượu. Một số nơi còn dùng mật ong để nộp thuế. Có những bộ tộc săn mật ong nguy hiểm đến mức phải leo vách đá hàng chục mét để lấy tổ ong hoang. Tại Nepal ngày nay vẫn tồn tại những thợ săn mật ong khổng lồ ở Himalaya. Họ treo mình trên dây giữa các vách núi cao hàng trăm mét để thu hoạch mật từ loài ong lớn bậc nhất trên thế giới. Chỉ để lấy thứ chất lỏng vàng ong ấy, điều đó cho thấy sức hấp dẫn của mật ong lớn tới mức nào trong lịch sử nhân loại. Nếu nhìn rộng hơn, mật ong không chỉ là đồ ăn, nó là câu chuyện về sinh tồn của tự nhiên. Hoa tạo mật để dụ côn trùng, ong lấy mật để sống sót qua mùa đông, con người là học cách dùng mật ong làm thực phẩm, thuốc và biểu tượng văn hóa. Một chất lỏng nhỏ bé nhưng kết nối thực vật, côn trùng, khí hậu, hóa học, y học và lịch sử văn minh. Càng nghĩ càng thấy đáng nể, một sinh vật bé bằng ngón tay út lại có thể tạo ra thứ thực phẩm khiến cả vi khuẩn lẫn thời gian phải bó tay. Điều mà con người có lẽ cũng không thể làm nổi nếu như không có khoa học hiện đại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt